Và trước các thông tin về việc ông Nguyễn Đức Chung có vấn đề về sức khỏe, thì Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho hay, khi nhà chức trách tống đạt các quy định tố tụng, ông Chung không có biểu hiện bất thường. Ông Chung hiện sức khỏe bình thường. Thiếu tướng Tô Ân Sô chia sẻ. Ông Nguyễn Đức Chung từng 2 lần sang Pháp phẫu thuật vào năm 2015 và 2016 do polyp sát trực tràng và liên quan đến bệnh phổi. Và từ 11 tháng 8, khi bị Thủ tướng đình chỉ chức vụ 90 ngày, thì ông Chung thường xuyên có mặt tại trụ sở Ủy ban Nhân dân Hà Nội để giải quyết một số công việc còn lại và làm việc với cơ quan điều tra liên quan đến 3 vụ án. Vụ án chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước được Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an khởi tố tháng 7. Và 2 trong 3 nghi phạm đầu tiên bị bắt là thuộc cấp của ông Chung, là ông Nguyễn Hoàng Trung là lái xe của ông, và Nguyễn Anh Ngọc, 46 tuổi, Phó trưởng phòng thư ký biên tập thuộc Văn phòng Ủy ban Nhân dân Hà Nội. Và người thứ ba là Phạm Quang Dũng, 37 tuổi, cán bộ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng và buôn lậu C03 Bộ Công an. Việc khởi tố tạm giam ông Chung hôm qua nhằm phục vụ quá trình điều tra vụ án chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước xảy ra khi điều tra vụ án buôn lậu quy mô lớn xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường. Tuy nhiên thì các cáo buộc về hành vi của ông Chung gây ảnh hưởng thế nào, hiện tại thì Bộ Công an chưa công bố. Và ngoài vụ án này thì ông Chung còn bị điều tra trách nhiệm liên quan đến 2 vụ án khác. Đó là vụ buôn lậu, vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, rửa tiền, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty Nhật Cường, và vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí xảy ra tại Ủy ban Nhân dân Hà Nội và các đơn vị có liên quan. Và trước đó cùng ngày bị đình chỉ công tác thì ông Nguyễn Đức Chung bị Bộ Chính trị đình chỉ sinh hoạt Ban chấp hành Đảng bộ, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội và đình chỉ chức vụ Phó Bí thư Thành ủy. Ông Chung công tác trong ngành công an từ năm 1990, từ đội trọng án Phòng Cảnh sát hình sự Công an Hà Nội. 37 tuổi thì đã được phong anh hùng lực lượng vũ trang và đảm nhận qua rất nhiều vị trí chủ chốt tại đây. Và cuối năm 2007, ông làm trưởng phòng, và từ tháng 9 năm 2010 đến tháng 11 năm 2015 thì ông làm phó giám đốc, rồi giám đốc Công an Hà Nội. Và ở tuổi 46 thì ông là người trẻ nhất trong lực lượng công an được phong hàm thiếu tướng. Và cuối năm 2015 thì ông được bầu làm Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Hà Nội nhiệm kỳ 2011-2016. Và tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố giữa năm 2016 thì ông tái đắc cử nhiệm kỳ 2016-2021 với số phiếu rất cao. Điều 195 Bộ luật tố tụng hình sự năm 2015 quy định, khi khám xét chỗ ở thì phải có mặt người đó hoặc là người từ đủ 18 tuổi trở lên cùng ở chỗ ở và có đại diện chính quyền, xã, phường, thị trấn và người dân chứng kiến. Và khi khám xét nơi làm việc của một người thì phải có mặt người đó, trừ trường hợp không thể trì hoãn nhưng phải ghi lý do rõ trong biên bản. Việc khám xét nơi làm việc phải có đại diện của cơ quan, tổ chức nơi người đó làm việc chứng kiến. Và trong trường hợp không có đại diện cơ quan tổ chức thì việc khám xét vẫn được tiến hành, nhưng phải có đại diện của chính quyền xã, phường, thị trấn nơi khám xét và 2 người chứng kiến. Và không được bắt đầu việc khám xét chỗ ở vào ban đêm, trừ trường hợp khẩn cấp, nhưng phải ghi rõ lý do vào trong biên bản. Những vụ án làm lên tên tuổi của Nguyễn Đức Chung. Trong suốt hơn 20 năm đứng trong hàng ngũ công an nhân dân, thì Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Chung đã để lại rất nhiều dấu ấn. Sáng ngày 4 tháng 2 năm 2015, thì hơn 94% đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội tán thành phương án bầu ông Nguyễn Đức Chung, Phó Bí thư Thành ủy, Giám đốc Công an Hà Nội giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội. Và hơn 20 năm đứng trong hàng ngũ công an nhân dân, thì Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Chung đã để lại rất nhiều dấu ấn. Và tên tuổi của ông Nguyễn Đức Chung gắn liền với rất nhiều chuyên án lớn như sau. Thứ nhất, vụ án ma túy kinh điển xiềng bềnh Vũ Xuân Trường. Nguyễn Đức Chung khi đó là đội phó đội điều tra trọng án, Phòng Cảnh sát điều tra Công an Hà Nội, đơn vị trực tiếp điều tra và khám phá vụ án. Mặc dù đã khép lại cách đây gần 25 năm, nhưng vụ án xiềng bềnh Vũ Xuân Trường vẫn được xem là một trong những chuyên án kinh điển trong lịch sử đấu tranh chống tội phạm ma túy của lực lượng công an nhân dân. Nguyễn Đức Chung và các đồng đội trong đội điều tra trọng án đã bóc gỡ và lôi ra ánh sáng đường dây buôn bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia. Đây là một chuyên án đầy khó khăn phức tạp vì một số đối tượng là cán bộ chiến sĩ công an, bộ đội biên phòng biến chất đang giữ các trọng trách của một số đơn vị nghiệp vụ phòng chống ma túy. Nhưng với quyết tâm rất cao, cơ quan điều tra đã dũng cảm mưu trí
tìm ra những con sâu mọt trong lực lượng công an nhân dân, và đội điều tra trọng án sau đó đã được tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Vụ án thứ hai chính là vụ án sát hại cả gia đình ở Tiệm Vàng Kim Sinh, Hà Nội. Nguyễn Đức Trung khi đó là đội trưởng đội điều tra trọng án. Vụ án xảy ra vào ngày 18 tháng 7 năm 1999. Đây có thể gọi là vụ án vô cùng man dợ, khi kẻ thủ ác sát hại cả gia đình người nhà nạn nhân. Sau khi giết người thì y phá tủ, thì hung thủ đã cướp đi số vàng bạc và tài sản trị giá 36 triệu đồng và trốn về quê ở huyện Duy Tiên và Hà Nam để tiêu xài. Và khi đó thì Nguyễn Đức Trung là đội trưởng đội điều tra trọng án đã trực tiếp đi truy bắt các đối tượng gây án ở Hà Nam. Và theo một số tài liệu phóng sự thì nhà báo Nguyễn Như Phong, tổng biên tập báo Năng lượng mới Petro Time, khi đó là phóng viên báo An ninh Thế giới, đã từng lái xe hỗ trợ cho Nguyễn Đức Trung và các trinh sát hình sự công an Hà Nội tham gia truy bắt kẻ thủ ác ở Tiệm Vàng Kim Sinh. Vụ án thứ ba đó chính là vụ án Nguyễn Đức Nghĩa. Đây là vụ án để lại dấu ấn sâu đậm về nghiệp vụ của Thiếu tướng Nguyễn Đức Trung. Và đây là vụ án làm rúng động Hà Nội vào năm 2010, khi sát thủ Nguyễn Đức Nghĩa sát hại bạn gái rồi phân thây thành nhiều phần. Vụ án khép lại với bản án tử hình cho kẻ đã cướp đi mạng sống của cô gái trẻ. Và đây là một chiến công đặc biệt của công an Hà Nội khi vụ án được phá trong vài ngày, với sự chỉ đạo trực tiếp của Nguyễn Đức Trung, khi đó là phó trưởng phòng PC45 công an thành phố Hà Nội. Vụ án thứ tư là vụ án bắt cóc con tim ở Thanh Xuân, và gần đây nhất là việc tướng Trung thuyết phục kẻ bắt cóc ở Thanh Xuân. Hồi tháng 9 năm 2014, do thiếu tiền tiêu xài thì Trần Thanh Bình đã từ Quảng Ninh lên Hà Nội để khống chế bà Đỗ Thị Ánh Hồng ở khu tập thể Thanh Xuân Bắc để cướp tài sản. Thiếu tướng Nguyễn Đức Trung, giám đốc công an thành phố Hà Nội, đã 4 lần gọi điện nói chuyện khuyên nhủ Bình, và kết thúc cuộc điện thoại thứ tư thì ông Trung đã có mặt tại hiện trường và yêu cầu lực lượng công an đang phong tỏa tại đây giãn ra để ông một mình lên phòng nơi Bình đang khống chế 4 con tim. Sau đó thì thiếu tướng Trung một mình đi vào phòng để thuyết phục và nói chuyện với Bình. Sau hơn 10 phút nói chuyện thì Bình đã đồng ý thả con tim và đi theo thiếu tướng Nguyễn Đức Trung lên chiếc xe ô tô của ông về cơ quan điều tra. Trước đó vào tháng 11 năm 2011, khi thiếu tướng Nguyễn Đức Trung còn là đại tá phó giám đốc công an thành phố Hà Nội, ông cũng trực tiếp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ khám phá thành công vụ án giả danh y bác sĩ bắt cóc trẻ sơ sinh tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương do Nguyễn Thị Lệ, 33 tuổi, quê quán ở Việt Yên, tỉnh Bắc Giang làm chủ mưu. Nhiều sự kiện xảy ra trên địa bàn thủ đô, cũng như vụ nổ lớn tại ngôi nhà số 23 ngách 64 ngõ Thông Phong, Đống Đa làm một người chết và một số người bị thương, hay là vụ sập biệt thự cổ trên đường Trần Hưng Đạo, Hoàn Kiếm vào tháng 9 năm 2015. Thiếu tướng Nguyễn Đức Trung cũng đã có mặt ngay lập tức tại hiện trường để chỉ đạo công tác điều tra. Là đại biểu Quốc hội khóa 13 thì thiếu tướng Nguyễn Đức Trung cũng đã có những phát biểu đóng góp thẳng thắn trong các phiên họp thảo luận tại hội trường cũng như tại các phiên họp tổ về các dự thảo luật và bộ luật. Và tại đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội đầu tháng 11 năm 2015 thì giám đốc công an thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã được bầu làm phó bí thư thành ủy. Và chia sẻ về những thuận lợi và khó khăn khi từ giám đốc công an thành phố trở thành phó bí thư thì thiếu tướng Nguyễn Đức Trung cho biết, trên cương vị mới thì tôi không chỉ riêng tôi mà ai cũng vậy. Nếu có những khó khăn nhất định, nhưng tôi tin là với những thuận lợi cơ bản là lòng tin và sự tín nhiệm sẽ là động lực giúp chúng tôi vượt qua khó khăn và thử thách trên cương vị mới. Ông Nguyễn Đức Trung sinh năm 1967, quê quán ở tỉnh Hải Dương. Ông là tiến sĩ luật, cử nhân Học viện Cảnh sát Nhân dân chuyên ngành điều tra tội phạm và là cử nhân Đại học Thương mại Hà Nội, ngành quản trị kinh doanh và điều tra viên cao cấp. Vào tháng 9 năm 2012 thì ông được chính thức bổ nhiệm làm giám đốc công an thành phố Hà Nội khi đang mang quân hàm là đại tá. Và tại lễ công bố quyết định bổ nhiệm, ông hứa sẽ tiếp tục rèn luyện, nâng cao năng lực, phẩm chất, trách nhiệm, phương pháp công tác và hoàn thành tốt nhiệm vụ, không phụ lòng tin mà lãnh đạo bộ, thành phố và các cán bộ chiến sĩ công an thủ đô. Và nói là làm, một ngày sau khi được bổ nhiệm thì tân giám đốc công an thành phố Hà Nội đã trực tiếp làm việc với phòng cảnh sát giao thông và phòng cảnh sát hình sự về những vấn đề nổi cộm trên địa bàn thủ đô thời điểm đó. Tôi đề nghị không đọc lại báo cáo, các đồng chí tập trung phân tích rõ những vấn đề gì là nổi cộm và tồn tại nhất hiện nay và cần đưa ra những giải pháp nào để kiềm chế tội phạm. Và là nơi đầu tiên mà đại tá Nguyễn Đức Trung bắt đầu buổi làm việc bằng phong cách trực tiếp và nghiêm ngắn. Và đề cập về lối làm việc thì ông Trung cho rằng một số bộ phận cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông về tư thế tác phong, ứng xử giao tiếp khi làm nhiệm vụ chưa đúng mực, và có những trường hợp kiến thức nghiệp vụ yếu nên khi bị người vi phạm phản ánh thì lúng túng và thậm chí là tỏ ra khó chịu và ứng xử thiếu văn hóa. Các đồng chí vất vả sớm khuya, đứng giữa ngã tư nóng đến 40 độ C, khói bụi ngột ngạt, nhân dân đều hiểu và chia sẻ.
Nhưng những hành vi tiêu cực nhân dân cũng biết và không thể để như thế được, Đại tá Nguyễn Đức Chung nói. Vào tháng 7 năm 2013 thì ông được phong cấp bậc hàm từ đại tá lên thiếu tướng theo quyết định của Thủ tướng. Và sự quyết liệt của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cũng đã thể hiện qua việc ông đã quyết định cách chức một phó công an phường Giảng Võ, quận Ba Đình vì đã xảy ra vụ ATM của Mariam Tham. Và trên đây chỉ là một vài vụ án điển hình gắn liền với tên tuổi của ông Nguyễn Đức Chung. Những thành tích của ông đã đạt được đã Đảng và Nhà nước ghi nhận qua các danh hiệu: Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, Huân chương Cương công hạng nhì hạng 3, Huân chương Chiến công hạng nhất hạng 3, bằng khen của Thủ tướng Chính phủ. Chiếm đoạt tài liệu bí mật của nhà nước có thể lĩnh án tới 15 năm tù. Với cáo buộc chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước thì ông Nguyễn Đức Chung có thể đối mặt với mức án cao nhất là 15 năm tù.